Xin chào các bạn. Làm thế nào để có thể hồi sinh được những cây hoa phong lan khi những chiếc lá trên đây nó đã bị vàng hoặc đã bị hư như thế này? Các bạn đừng vội bỏ đi. Và với cách làm đơn giản này, tôi chia sẻ đến các bạn, nó sẽ giúp cho những cây này được hồi sinh rất dễ. Những chiếc lá này có rất nhiều vi khuẩn, nên hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Nó đã bị thối. Và không vì những chiếc lá bị thối như thế này mà chúng ta bỏ đi là điều rất ổn. Do đó tôi khuyên các bạn hãy giữ lại những cây như thế này để giúp nó sẽ được phát triển tốt hơn. Hãy tiến hành bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và trên cành hoa này có một chồi nhỏ đang phát triển. Các bạn giữ lại để giúp nó sẽ hồi sinh cây hoa lan nhỏ ngay tại đây. Và những chiếc rễ bị hư hoặc đã bị thối như thế này thì chúng ta nên cắt bỏ. Phần này nó đã bị hư và đã thối nên các bạn hãy cắt ngang đây. Khi các bạn thấy phần này vẫn còn tươi, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất dễ. Hãy giữ lại những rễ còn tốt như thế này. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Các bạn sử dụng 800 ml nước. Và chúng ta sử dụng bột baking soda
Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh. Hãy dùng một thìa như thế này. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 20 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây và cành hoa được hồi sinh rất tốt. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa phong lan khác. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, luôn được khỏe. Và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là những chất hữu cơ để giúp các bạn hồi sinh và làm cho những cây hoa lan được phát triển tốt hơn. Khi các bạn có những cây hoa lan yếu và chậm phát triển thì đây là một trong những cách làm rất đơn giản và dễ. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá, tạo điều kiện giúp cho những cây yếu và chậm phát triển được hồi sinh tốt hơn. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ và những cây hoa lan như thế này nó sẽ được phát triển rất tốt. Một trong những cách làm rất hiệu quả. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan hồi sinh và phát triển được tốt hơn như những cây như thế này. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Các bạn hãy sử dụng bột quế đã được xay từ những thanh quế như thế này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và được phục hồi rất tốt. Sau đó hãy bôi vào những phần này của cây. Nếu có những vết cắt của rễ, các bạn cũng bôi vào. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển được hồi sinh tốt hơn. Các bạn hãy trồng lại bằng gỗ thông. Cho vào một ít rêu để giữ ẩm. Để nơi khô ráo thoáng mát và không tưới nước cho cây trong 4 ngày.
Sử dụng 2 ly nhựa và dùng mút cắm hoa. Các bạn chỉ ghim cành hoa lan vào đây như thế này. Cho nước lọc vào. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh rất dễ. Cách làm này các bạn chỉ kiểm tra để bổ sung thêm nước ở đây. Nước sẽ được hút lên để giúp cho mút cắm hoa luôn giữ ẩm. Để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây nhỏ như thế này được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Sau đó dùng ly nhựa không khoét lỗ và đậy lại. Các bạn sử dụng một tép tỏi và hãy cắt nhỏ ra. Cho vào 1 lít nước. Và hãy để ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 4 ngày. Sau đó hãy lọc lấy nước tỏi này. Tưới đều vào gốc của cây. Để trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp làm ấm bộ rễ và thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những cây yếu và chậm phát triển. Hoa lan sẽ được xanh và được khỏe hơn. Sau đó các bạn lấy ra và dùng nước để phun sương để tưới giữ ẩm cho cây 4 ngày một lần. Để nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô và không được tưới quá nhiều nước. Hãy chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Khi sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ của chúng ta được mọc. Cây sẽ phát triển được tốt hơn. Và các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh khi chúng ta đặt vào nước như thế này. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa phong lan được phát triển rất tốt. Phương pháp rất tuyệt vời và rất hiệu quả. Khi sử dụng những cách làm này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và đến giai đoạn này, chúng ta sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan vào vị trí cũ.
Còn với cây hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên, cây sẽ phát triển tốt. Và với cách làm đơn giản này, nó cũng sẽ giúp cho những chiếc rễ được mọc và phát triển được khỏe mạnh hơn. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Và chúng ta hãy chăm sóc những cây hoa phong lan theo cách này. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh và rễ được phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Và tùy vào điều kiện của mỗi cây thì có cây rất nhanh, có cây rất chậm. Đến giai đoạn này, tôi chia sẻ một cách chăm sóc đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây như thế này nó sẽ được lớn nhanh và nó sẽ phát triển được tốt hơn. Các bạn sử dụng 500ml nước ấm. Chúng ta dùng cà phê. Các bạn chỉ dùng 1/2 thìa. Và hãy để cho nước này nguội. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn phun đều lên cây hoa lan này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây như thế này được phát triển rất tốt và rất khỏe. Sau đó hãy tưới đều vào gốc của cây. Các bạn hãy để cây ở nơi có ánh sáng. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa phong lan. Nó sẽ giúp cho những cây hoa phong lan của chúng ta luôn phát triển và được hồi sinh rất tốt. Một trong những phương pháp tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho những cây hoa phong lan được phát triển nhanh. Giai đoạn này sẽ không cần phải đậy lại. Hãy cho cây ra ánh sáng. Nó sẽ phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Và với cây hoa lan này, nó đã phát triển rất xanh tốt và rất khỏe. Khi các bạn sử dụng cách làm này, rễ sẽ dài thêm và phát triển rất tốt ở môi trường trong nước. Và tùy vào điều kiện của mỗi cây thì có cây rất nhanh, có cây rất chậm. Nhưng so với phần gốc thì hoa lan từ cành hoa vẫn nhỏ hơn là điều rất bình thường. Khi các bạn chăm sóc tốt thì những cây như thế này nó sẽ phát triển rất nhanh và rất khỏe. Và giai đoạn này chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một trong những phương pháp rất hiệu quả. Và hãy trồng lại bằng gỗ thông.
Và với những cây hoa lan này, khi mới trồng, các bạn để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát. Từ 3 đến 5 ngày, khi cây dần ổn định, chúng ta hãy cho cây ra ánh sáng. Tưới nước để giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.